Cái đầu gối này là một cái bản lề đôi và các bạn xem cái biên độ gập của nó nhé. Hi, all my friend. Welcome to Unboxing and Review Transformer Show today. Hi, xin chào tất cả các bạn. Chào mừng tất cả các bạn đến với show Unbox Review Transformer của mình ngày hôm nay nha. Và hôm nay bên cạnh mình đây là thủ lĩnh tối cao của phe Decepticon, Megatron đến từ 3Zero size DOX nha các bạn. Và em Megatron này được làm theo cái hình tượng trong cái phim Seeger, trong cái dòng phim War for Cybertron. Rồi trước khi vào review mình cũng đánh giá sơ một chút xíu về cái hộp nha. Cái hộp này là một cái hộp truyền thống của 3Zero luôn các bạn. Và được in cái giấy nhám nè, in hình rất là sắc nét em Megatron theo cái phong cách phim War for Cybertron nha. Và ở đây cũng có cái logo của 3Zero ha. Và đặc biệt ở phía đây các bạn xem nhá, nó có một cái logo chìm đây nè, rất là đẹp, đổi màu luôn. Và các thông tin của hãng ở đây. Và cái phía sau này, một cái logo Decepticon rất là ngầu luôn ha các bạn ha. Và ở đây cũng có cái thông tin của cái phim nè, War for Cybertron. Rồi, cơ bản như vậy thôi. Bây giờ mình sẽ đi ngay ở phần unbox nha. Let's go. Trước khi unbox coi là chút xíu. Cái hộp nè, cái mặt kính rất là đã luôn. Và bên đây có cái hình, wow, cực kỳ đẹp. Cái màu tím ha, cái màu tử, wow, quá là dữ dằn luôn. Rồi, mình sẽ unbox luôn nha. Wow. Lớp đầu tiên nha các bạn. Đây là cái phần cái kiếm nè. Và cái súng. Hình như nó có cái lớp dầu ở sao mình cầm nó dính cái tay mình ha. Rồi, đây là cái súng này các bạn. Quá đẹp luôn. Đây là hai cái phụ kiện nè ha. Một cái phụ kiện nhỏ nữa nè. Và một số cái bàn tay cho đi kèm. Các bạn xem nhé. Mình lấy đại diện hai cái bàn tay thôi ha. Ở đây rất là nhiều luôn. Chút xíu mình sẽ bày lên trên bàn nha. Wow, nặng quá. Các bạn xem nè. Y như là cái cục kim loại luôn các bạn. Quá là nặng luôn. Rồi, tiếp theo cái lớp thứ hai. Rồi, cái tờ giấy như mọi ngày ha. Rồi, mình sẽ có một cái cuốn sách rất là chi tiết và sắc nét luôn. Cực kỳ ngầu ha. Cái này là cái phần ba lô này các bạn. Cái này thì mình cầm mình thấy nó khá là nhẹ nha. Và nó cũng có cái chất dầu gì trên này nè. Mình cầm nó trơn trơn, nó dính dính đó. Rồi, như truyền thống thì mình sẽ có một cái hỗ trợ bay nè. Và cuối cùng là cái bay của mình đây. Ok. Cái này thì hình như là y chang như cái bay của em Optimus luôn các bạn. Đây. Vừa rồi thì mình đã unbox xong em Megatron DOX đến từ 3Zero. Đây, tất cả những thành phần mình đã để trên bàn nha các bạn. Đây là nhân vật chính của chúng ta ha. Nó cho mình một cái phần ba lô nè, hai cái phần đế bay nè, 4 cái cặp tay như thế này, hai cái phần súng và một số cái port nhỏ để hỗ trợ gắn lên cái thân em này ha. Và một cái cuốn sách hướng dẫn như thế này. Rồi, trước khi vào review thì mình cũng muốn nói một chút xíu về nhân vật Megatron này nha. Có lẽ để nói về thủ lĩnh tối cao của Decepticon thì phải mất rất là nhiều thời gian. Vì Megatron là một trong những nhân vật được xây dựng có chiều sâu và phát triển đến cách chuyển biến rất là phức tạp qua từng thời kỳ, từng tập phim, từng story phim. Nên hôm nay mình sẽ nói một vài cái thú vị xung quanh về thủ lĩnh này chứ không đi sâu quá vào lịch sử nhân vật nha các bạn. Đầu tiên, tại sao lại có cái tên gọi là Decepticon? Sau những ngày địa ngục dưới tay của Senator bị tra khảo đánh đập, thậm chí suýt bị tẩy não bởi những Shadow Blade đã thay đổi con người Megatron. Và khi được cứu ra thì trong đầu Megatron đã nhen nhóm một ý tưởng là dùng bạo lực để thiết lập hòa bình nha các bạn. Và Megatron tiếp tục truyền bá tư tưởng của mình trong tầng lớp hạ lưu của Cybertron và đã khơi dậy một chủ nghĩa lấy tên gọi là Decepticon dựa trên câu là You have been deceived, bạn đã bị lừa, nhằm ám chỉ bộ mặt giả tạo của các Senator. Và một cái điều thú vị là về cái phần đầu Megatron vốn không phải giống như cái hình Pixel nước vậy nha các bạn, mà nó chỉ là một cái mũ bảo hộ của thợ mỏ. Dù cho đã trở thành thống lĩnh nhưng Megatron vẫn giữ cái mũ bảo hộ như là một cái sự nhớ lại cái nguồn gốc của mình nha các bạn. Và các bạn có biết rằng cái biểu tượng của Decepticon được hình thành khi Megatron ném cái bản khái luận đầu tiên của mình vào một cái màn hình thủy tinh sau khi được thả ra khỏi trại giam, và các mảnh vỡ thủy tinh nó vỡ ra và vô tình tạo nên một cái hình dạng khuôn mặt hắc ám, và thế là chúng ta có cái biểu tượng của Decepticon. Một câu nói mình thích nhất của Megatron đó là nếu cả thế giới nghĩ ngươi là con quái vật thì có hề gì, thế giới
đã sai lầm, nhưng khi chính ngươi nghĩ mình là một con quái vật thì đó là một cái câu nói mình rất là thích của Megatron. Và không mất thời gian của các bạn nữa, bây giờ mình sẽ đi ngay vào phần review nha. Let's go. Rồi trước khi review thì mình cũng muốn nói một chút xíu. Ở đây mình có một cái ba lô như thế này nha các bạn, và nó chưa có được gắn vào thì mình sẽ gắn luôn nha. Ở đây các bạn để ý nha, nó có một cái mảnh kim loại như thế này ha. Mình gập nó xuống như thế này ha. Đó, như thế này nè. Rồi mình bật cái này lên, đó, nó có một cái khớp, rồi xoay nó qua. Đó, thì các bạn xem nhé, ở đây nó có hai cái vị trí lỗ như thế này ha. Mình ráp vào là xong. Đó, đẩy nó xuống một chút xíu. Rồi, thì cái này á, mình sẽ trượt cái phần này vô được nè, cái ba lô này nè. Đó, trượt khít nó vào. Đó là xong cái dạng em Megatron của chúng ta nha các bạn. Các bạn có thể xem qua một vòng nha. Về cái cảm quan ban đầu thì mình cầm nắm nó rất là chắc chắn, và cái màu nó tạo cho mình cảm giác nó như là một cái khối kim loại cực kỳ cứng cáp luôn. Các bạn xem qua nhé. Và cực kỳ sát phim, y như trong phim. Lấy từ màn hình kéo ra và chơi luôn các bạn. Và nó cao tầm khoảng 27 cm nha. Rồi bây giờ mình sẽ đi ngay vào review chi tiết nha. Đầu tiên là cái phần đầu nha các bạn. Ở đây là cái cơ chế khớp cầu nha. Mình có thể xoay được rất là nhiều hướng luôn. Đó, nó như thế này ha. Và cái khớp nó rất là chắc chắn. Lắc qua bên phải, lắc qua bên trái, cúi tới trước, ngửa ra sau và xoay tất cả các hướng, nó tạo được cái thần thái cho em Megatron nha. Và cái đầu này họ thiết kế rất là sát phim, các bạn có thể nhìn được cái chi tiết vết sẹo ở đây nè, nó rất là nhỏ luôn nhưng mà họ rất là chăm chút, và từng cái đường nét detail trên này nó làm cực kỳ sắc nét. Và các bạn có thể thấy được cái màu này không phải là cái màu bạc nha các bạn, đây là cái màu đồng vàng nhạt, và họ đánh cái battle tray lên nên mình nhìn cảm giác nó giống cái màu bạc chứ thực sự là không phải màu bạc. Và một cái khuôn mặt Megatron này họ làm cực kỳ thần thái và sát phim luôn, cái khuôn mặt con người nè, nhìn rất là đã ha các bạn ha. Với cái phần led thì cái đầu này mình có thể tháo ra như thế này nha các bạn. Đó, và ở phía dưới này nó có cái hai con ốc ha, mình sẽ tháo ra. Phía bên trong này nó có một cái mặt, và các bạn thay cho mình hai cái pin AG13 vào đây nhé là xong nhé. Rồi lúc này các bạn ấn vào cái phần bí mắt phía trên nhé, thế này ha. Đó là nó sẽ sáng được cái led này lên, và cái led này họ thiết kế rất là hay luôn, nó không có bị quá lóa và nó tạo cái điểm sâu cho con mắt. Phía bên trong nó còn nhấn một cái đường vàng, rồi sau đó nó mới loang cái phần màu đỏ ra, nhìn rất là hay nha các bạn. Rồi tiếp theo là về cái phần tay, mình xem cái khớp đó như thế nào nhé. Đầu tiên một cái khớp phụ phía bên trong này mình có thể đẩy lên như thế này. Tiếp theo là cái khớp ở đây mình có thể đẩy nó lên như thế này để cái tay nó dơ lên được hết biên độ như này nha các bạn. Mà một cái điều mình rất là tiếc, các bạn xem nè, ở cái chi tiết chỗ đây nó không có sơn nha các bạn, nó để luôn cái phần nhựa. Mà giá mình nghĩ cái này nếu nó làm bằng kim loại thì mình thấy nó sẽ đã hơn, nhưng không hiểu tại sao ở đây lại là xuất hiện cái chi tiết nhựa nha, và để nguyên không có sơn, mình thấy nó rất là tiếc chỗ này. Ở đây có một cái khớp tiếp theo, đó mình có thể lắc lên trước như thế này, đẩy ra sau như thế này. Thực sự là không phải là đẩy ra sau mà nó về vị trí cũ thôi các bạn. Mình có thể lắc lên trước và mình để lại vị trí cũ, mà rất là chắc chắn luôn nha. Những cái khớp chỗ này nó cực kỳ chắc chắn, và các bạn xem nè, mình đẩy nó cảm giác nó nhẹ nhàng nhưng nó chắc. Cái này là một cái thiết kế về khớp rất là hay của 3Zero, nó làm cho người chơi nó không có quá khó chịu khi bẻ khớp nha các bạn. Tiếp tục ở phía dưới này nó xuất hiện một cái khớp nữa nha, mình có thể xoay, thì cái này nó rất là cứng nha. Mình không hiểu tại sao chỗ này rất là cứng, mình phải dùng lực rất là nhiều nha, và mình xoay mới được nha. Cực kỳ cứng luôn. Tiếp theo là cái phần cùi chỏ đó, thì đây nó có hai cái khớp bản lề đôi, mình có thể gập hai lần và nó sát như thế này. Mình để nghiêng cho các bạn xem cái chi tiết nha. Đấy, cái chi tiết là biên độ nó sẽ gập như thế này nè. Đó, và nó lộ cái phần này ra, thì cái này nó làm bằng kim loại nha, và cực kỳ chắc luôn. Toàn bộ cái tay này nó design và nó thiết kế rất là sắc nét và bám sát phim. Cái chi tiết màu đỏ nhấn ở đây, nó không có sơn một cái màu đỏ quá đậm, nó là một cái màu đỏ pastel cực kỳ đẹp và trầy xước nè. Mình nhìn nó ra rất là ra chất luôn các bạn. Tiếp theo ở phía dưới này, cái phần tay nè, thì nó có một cái mảnh giáp như thế này, mình có thể đẩy lên đẩy xuống như thế này ha. Ở đây cái giáp này màu đen cũng được sơn battle tray luôn. Mình có một cái bàn tay, cái khớp cầu rất là chắc chắn, có thể xoay được tất cả các cái hướng và linh hoạt. Tất nhiên những cái dòng 3Zero thì cái này là nó không có phun ngón, nhưng bù lại nó sẽ cho mình rất là nhiều cái bàn tay nha các bạn. Và cái bàn tay này thì rất là linh hoạt, đẩy được tất cả các cái hướng ha. Cơ bản là cái phần tay là như vậy. Thì bây giờ mình sẽ cho các bạn xem cái biên độ xoay nè. Đây, cái này nó một cái khớp này khớp bình thường thôi nhưng mà rất là chắc nha. Mình có thể xoay được 360 độ luôn các bạn. Đó, nó như thế này ha.
Rồi, đó. Đó là cái phần tay nhé. Rồi, bây giờ tiếp theo mình sẽ review tiếp cái phần thân. Đây, cái phần thân này một cái phần mình rất là thích luôn các bạn. Ở đây nó chia làm 3 cái tầng như thế này nè, y chang sát phim luôn. Các bạn nhìn nè, những cái chi tiết này nè, giống như Megatron đã trải qua hàng trăm trận đánh và chịu rất là nhiều thương tổn. Và trên này, hai cái vết sẹo ha, bên này cũng vậy ha. Nó làm cho mình cảm giác nó bám sát phim và họ làm cực kỳ chăm chút. Những cái detail trên này tuy đơn giản nhưng họ chăm chút và rất là sắc nét. Ở phía sau cái phần ba lô cực kỳ đẹp luôn các bạn xem nè, cái phần pastel này nó làm cái phần màu đen và cái phần màu này, cái này như màu đồng nhưng mà nó làm tối đi chứ nó thành cái màu nâu và pastel nó cực kỳ đã luôn. Và ở đây cái phần ba lô này mình có thể đẩy ra như thế này nè, nó rất là chắc chắn nha. Đó, trượt ra như thế này hoặc đẩy sát nó vào như thế này, nó tạo cảm giác cho mình là cái này giống như transform được luôn các bạn. Quá là hay. Mình sẽ cho các bạn xem cái biên độ của cái phần eo này. Thì các bạn để ý nha, ở đây nó có một cái giáp nè, nó đẩy lên cái phía trên cao nè. Thì cái này nó khác em Optimus một chút xíu. Cái này mình phải cầm cái này mình trượt xuống. Đó, mở cái này ra nhé. Rồi sau đó mình sẽ xoay được cái này 360 độ luôn nha các bạn. Sau khi mình mở cái giáp này á, thì ở phía sau á, mình đẩy cái ba lô lên một chút xíu. Rồi, ở đây nó xuất hiện một cái khớp mình có thể xoay được 360 độ nè. Và nó rất là chắc chắn luôn các bạn. Đó. Rồi, tiếp theo mình sẽ có một cái khớp mình có thể lắc qua bên phải như thế này, lắc qua bên trái như thế này. Để các bạn xem, lắc qua phải, lắc qua trái như thế này. Và trên này cũng xuất hiện một cái khớp. Tuy nhiên mình thấy là nó chỉ lắc được một chút xíu thôi. Để mình giữ lại nha. Mình cảm giác là lắc được một chút xíu đó. Nhưng mà chút xíu nữa mình sẽ đẩy, cố gắng mình đẩy cái như thế nào ha. Và ở đây nó có một cái khớp như thế này. Mình có thể gập người tới. Đó, một lần. Và lần thứ hai là sử dụng cái khớp phía trên. Gập tiếp một lần nữa. Nó rất là tốt luôn, các bạn thấy không? Và các bạn xem ở phần sau lưng nha. Đó, nó lộ ra một cái phần chi tiết này. Và chi tiết này họ làm cái đường cong luôn chứ không phải thẳng nha. Ở đây họ làm cái chi tiết cong như thế này là để nó giúp cho tạo cái dáng nó cúi người xuống, nó cong theo cái dáng của em Megatron của mình nha các bạn. Và khi cúi xuống thì đó, các bạn thấy không? Nó lộ cái chi tiết trong này ra rất là đẹp luôn. Tuy nhiên nếu mình nhìn theo góc này thì mình thấy nó sẽ hơi hở chút xíu. Nếu họ làm cái phần này đi sâu vào trong một chút xíu nữa thì nó sẽ giấu được cái chi tiết bị rỗng trong này ha. Rồi mình sẽ cho em nó đứng dậy nha. Đó. Khi đứng lên thì các bạn không có thấy được gì hết. Và mình bật xuống nó mới lộ chi tiết ra. Đây là một cái chi tiết họ làm rất là tốt. Và các bạn xem nhé, ở phía trước nè, họ làm cái này cũng khá là khéo léo nha. Khi mình đẩy xuống đó, nó tự động nó lọt vào trong. Đó, và nó không cắt cạ nha. Đó, các bạn xem nè. Đó, nó giấu vào trong luôn. Rất là hay cái chỗ này ha. Và cái này thì phía trên này, lúc nãy như mình nói, để mình xem. Nó chỉ có lắc thôi chứ nó không có lắc qua phải, lắc qua trái ha. Giá mà cái này nó thiết kế được cái phần mình lắc thêm á, thì cái biên độ xiên bên đây nè nó sẽ tốt hơn nha các bạn. Và ở đây các bạn xem nhé, có một cái chi tiết bụng ở đây nè. Đó, và y chang phim luôn, nó cũng có hai cái phần đèn này. Mình sẽ gỡ cái phần giáp này ra trước nha. Đó, rồi các bạn gỡ cái này ra nhé. Rồi mình sẽ tháo ra được một cái miếng như thế này. Và mình sẽ tháo cái phần bên trong này ra nha các bạn. Bên trong này nó sẽ xuất hiện một cái mặt như thế này. Mình thay cái hai pin AG13 vào nha. Rồi sau đó mình lắp lại là xong nha các bạn. Đó, như thế này là xong ha. Và ở đây các bạn thấy nha, có một vị trí như thế này ha. Mình ấn vào, đó là nó sẽ bật cái đèn này lên. Và ở đây nó có hai cái đèn xanh và một cái đèn vàng ở dưới này, y chang trong phim. Và cái LED này nó sáng rất là hay luôn nha các bạn. Rồi tiếp theo là cái phần chân nha các bạn. Thì đầu tiên mình sẽ đẩy hai cái tay này lên cho dễ thao tác nhé. Và các bạn để ý nha, ở đây có hai cái giáp. Hai cái giáp này nó có hai cái khúc cầu nè. Mình sẽ đẩy nó lên như thế này ha. Cứ đẩy lên cao hết đi nha. Và bên hông cũng có hai cái giáp như thế này, mình bật nó lên nha, để mình có thể gia tăng biên độ tối đa cho cái chân này nhé. Và đầu tiên mình sẽ cho các bạn xem cái biên độ đá ngang như thế nào. Đó, nó sẽ đá lên cao được như thế này. Và chỉ được như thế này thôi, mặc dù ở đây vẫn còn khoảng trống có thể đẩy lên được nữa, nhưng mà nó chỉ giới hạn tới đây thôi nha các bạn. Và mình đẩy xuống thế này, cái này là chỉ có khớp bình thường thôi, nhưng mà nó rất là chắc chắn luôn, cực kỳ chắc nha các bạn. Và mình sẽ xem biên độ đá lên phía trước nhé. Đây, nó sẽ đá lên cao được như thế này ha. Đó, lên thế này là hết biên độ rồi. Mình cố gắng mình đẩy thêm nữa cũng không có được nha các bạn. Và đẩy ra sau để mình xem nhé. Đây, wow, nó chắc, quá chắc luôn. Cái khớp bình thường thôi nhưng mà họ làm cực kỳ chắc. Và đưa ra sau chỉ được như thế này thôi. Mình rất tiếc nó bị cứng cái giáp chỗ này. Các bạn xem nhé.
Các bạn để ý nhé, sau bên trong này nè, ở đây nó có một cái thanh nhựa nó nối thẳng xuống đây, thì khi mình đưa cái chân ra sau á, tới đây là nó vướng nè, đó, mình không có đẩy ra sau hơn được nữa. Tuy nhiên nếu dùng lực mình cho nó trượt ra luôn ha, đây nè, mình đẩy tuột qua luôn nè, đó, thì cái chân này nó sẽ gia tăng biên độ thêm được một chút xíu thôi nha các bạn. Đó, nó như thế này ha, đây các bạn xem nhé, đó, tới đây nè, bình thường nó chỉ tới đây thôi là không có thêm được nữa, nhưng mà mình cố gắng mình đẩy cho nó tuột qua luôn nè. Đó, nó trượt qua cái chỗ này nè, các bạn thấy không? Ngay bên trong này nè, thì cái chân này nó sẽ gia tăng biên độ thêm một chút xíu nữa, các bạn xem nhé. Ở trong này cái phần nối giữa cái chân này và bên trong này là bằng một cái mảnh nhựa nha. Ở sau bên trong này nè, ở em Optimus á, thì ở đây là bằng một mảnh kim loại và mình có thể trượt xuống để gia tăng cái biên độ chân. Còn em Megatron thì họ không có làm như vậy. Thực sự cái này là một điểm đáng tiếc nha. Rồi, tiếp theo ở đây cũng có một cái khớp như là không có xoay được 360 độ. Mình chỉ có thể xoay được như thế này thôi. Để mình thử coi. Xoay được nha các bạn. Và mình cảm giác nó như muốn là mình làm rớt nó ra luôn các bạn. Đó, mình đã dùng hết lực rồi, cực kỳ cứng luôn. Những cái khớp này họ làm rất là tốt. Và trên này, cái phần màu này cũng là cái màu vàng đồng nha. Và cái màu nhạt nó giống như là cái màu kim loại ha các bạn. Chứ không phải là màu bạc nha. Vẫn là màu đồng và cái chi tiết họ làm rất là sắc nét. Họ cũng nhấn những cái vết sẹo nhỏ nè. Đó, nó tạo ra cái chân này một cái phần chân thật. Và tiếp theo là cái phần đầu gối. Cái đầu gối này là một cái bản lề đôi. Và các bạn xem cái biên độ gập của nó nhé. Nó sẽ gập được như thế này. Đầu tiên nè, một gập nè. Thứ hai, gập thứ hai nè. Đó, nó sẽ như thế này. Tới đây thôi nha các bạn, là hết rồi chứ không gập sâu hơn được nữa. Và ở đây nó sẽ lộ một cái chi tiết ra. Họ cũng làm cái detail trên này để cho mình cái cảm giác là cái chi tiết máy nha các bạn. Và cái này là bằng kim loại nha, cực kỳ cứng cáp và chắc chắn luôn. Và ở phía sau các bạn xem nè, đó, cái phần nhượng nè, họ cũng detail luôn. Nên khi mình đẩy các bạn sẽ thấy cái độ trượt của cái bánh răng nè. Nó làm cho mình thấy khá là đẹp và chi tiết nhá. Rồi tiếp tục cái phần phía bên dưới. Cái phần chân này là nó làm tỷ lệ cực kỳ lực và nó sơn cái màu đen pastel này trợt rất là đẹp luôn. Nó đánh trầy đi cực kỳ tốt luôn. Và ở đây cũng có một cái điểm nhấn của cái phần màu nâu nè, nó đi theo cái phần ở trên cái ba lô này nè, nó tạo cho mình cái cảm giác nhớ đến cái chiếc xe lúc Transform qua các bạn. Và ở đây có một chi tiết bánh xe, cái bánh xe này cũng có thể đẩy trượt đi được nè. Quá là chi tiết luôn các bạn ha. Tiếp theo là về cái phần bàn chân. Cái bàn chân này thì các bạn xem nhé, mình cầm trên này hoàn toàn nó là bằng kim loại, nó rất là lạnh cái tay mình luôn và cực kỳ nặng. Và cái khớp thì mình xem nhé, đầu tiên có thể đẩy lên như thế này, đẩy lên như thế này và đẩy ra sau. Thì ở đây ở giữa nó có một cái vị trí khớp tách ra để cái chân nó có thể đẩy cái bàn chân lên như thế này. Đó các bạn xem nhé, đẩy như thế này. Và phía trước thì nó có thể lắc qua phải, lắc qua trái một chút xíu, đây như thế này. Tuy nhiên ở trong này nó cái thiết kế y chang như Optimus luôn các bạn. Mình có thể giật xuống nè, đó, kéo xuống như thế này. Thì cái phần này mình đã phân tích ở em Optimus rồi. Cái này là một cái thiết kế rất là thông minh luôn. Khi trượt xuống như thế này, nó sẽ gia tăng biên độ và nó giữ được cái độ chắc chắn. Và các bạn xem cái biên độ lúc này nhé, đẩy vào bên này nè. Đó, các bạn xem nè, nó rất là nhiều ha. Và ở đây họ làm một cái mảnh giáp. Lúc đầu mình nghĩ cái giáp này bung ra nè, để cái chân này có thể đẩy qua bên đây nhiều hơn. Tuy nhiên là khi bung ra này thì cái chân này cũng không có đẩy qua nha các bạn. Cơ bản cái phần khớp là như vậy nha các bạn. Bây giờ mình sẽ đi ngay vào phần review các cái phụ kiện và chi tiết thêm nhé. Ở đây thì ngoài hai cái bàn tay đã gắn sẵn trên này thì hãng cũng cho mình 4 cái đôi bàn tay khác nha các bạn. Nó rất là nhiều luôn. Đây, rất là nhiều cái tư thế tay luôn các bạn. Đó, cái tư thế xòe, cái tư thế chỉ nè và cầm súng nè. Đó, và thay vào thì rất là dễ dàng thôi. Các bạn chỉ cần cầm ở đây, tách cái phần giáp tay lên, mình giật nó ra rồi mình gắn nó vào rất là nhẹ nhàng luôn nha các bạn. Đó, và cái này thì mình thấy họ làm bằng cái nhựa dẻo nha. Và mình chơi mình nghĩ là không có sợ gãy đâu, rất là dễ chơi luôn. Tiếp theo thì mình có một cái khẩu súng như thế này nha các bạn. Và một cái khẩu súng đi kèm nữa, nó giống như cái kiếm nè. Đó, và mình có 3 cái port như thế này để giúp cho kết nối giữa những cái phụ kiện và cái em Megatron này nha các bạn. Thì đầu tiên mình sẽ nói về cây súng ha, hoàn toàn bằng nhựa, khá là nhẹ nhưng họ làm rất là chi tiết luôn. Và sơn cái màu đen đánh pastel và mình cầm vào mình cảm giác nó có một cái lớp dầu gì trên này nè. Nó khá là trơn cái tay. Và trên này các bạn có thể thấy được cái chi tiết họ làm những cái vết xước nè, những cái vết cào trên này nè, giống như là đã trải qua rất là nhiều trận chiến luôn. Thì ở đây nó có một cái tay như thế này. Các bạn chỉ cần là đưa lên trên này là em Megatron có thể nắm vào được nha các bạn. Đó, như thế này ha, là cầm được cái súng nè, các bạn xem nè. Đó, nó như thế này.
Và tiếp theo ở đây các bạn xem nhé, có một cái chi tiết ở đây mình có thể gỡ ra. Đây là cái bán súng nè, và mình lắp cái chi tiết này vào. Đó, một cái chi tiết nhỏ như thế này thôi. Trên tay nó có một cái vết như thế này nè, mình lắp vào trên đây. Đó là em Megatron có thể gắn được cái súng trên cái cánh tay nha các bạn. Tiếp theo thì mình có cái khẩu súng như thế này nha các bạn. Cái đây nó giống như kết hợp cái thanh kiếm gì đó, rất là đẹp. Và ở đây có một cái khớp mình có thể chuyển qua như thế này ha. Ở đây thì nó làm rất là sắc nét và đẹp luôn. Và cái khẩu súng này ở phía trên này nó có một cái ống nhắm y như là cái ống nhắm này các bạn. Và nó sơn cái màu đen kết hợp pastel nhấn cái màu đỏ để đi theo cái tông của cái em này ha. Cái này là cái màu đỏ trên cánh tay nè, nó rất là đẹp. Và cái chi tiết trên đây họ làm cực kỳ sắc nét và đã luôn. Những cái màu này giống như là bị phong hóa lâu năm, nó trầy, nó bị oxy hóa đó, nhìn nó cực kỳ chân thật luôn các bạn. Ở đây thì cái chi tiết này là cái chi tiết chui của cây súng bình thường thôi. Và ở đây nè, nó có một cái chi tiết như thế này, mình có thể lắp vào bên tay trái, bên đây, ở trên đây có một cái lỗ, mình lắp vào như thế này ha. Đó là gắn được cái phần kiếm kết hợp với súng nè. Tiếp theo mình có thể tùy biến tiếp theo như thế này. Đây, ở đây có một cái phần chui, mình gỡ nó ra, gắn vào cái này. Thì cái này nó y chang luôn các bạn, không khác gì hết. Nhưng nó có xuất hiện thêm một cái đuôi như thế này, giống như là cái đuôi giả kiếm đó. Rồi, mình sẽ cho em Megatron cầm vào. Đó, như thế này nhé. Đó, rất là chắc chắn luôn, cầm được cái cây kiếm như thế này. Rồi, tiếp theo còn một cái điều thú vị nữa các bạn xem nhé. Ở đây mình sẽ gỡ cái này ra. Đó, nó cho mình một cái port như thế này. Và mình gắn vào đây nhé. Đó, gắn đầu nhỏ vào đây. Rồi, còn cái đầu lớn này, dài này á, thì mình sẽ gắn vào đây. Thì các bạn để ý nhé, ở đây có một cái khe nè, nó gờ lên nè, mình sẽ đưa cho nó khớp vào nha. Đó, nó sẽ như thế này. Thì lúc này là sẽ sử dụng cái tay để cầm cái khẩu súng nè. Đó, rồi mình sẽ thay một cái bàn tay khác trên đây để mình cầm vào đây. Đó, nó như thế này ha, cực kỳ hoành tráng luôn. Và nó nối được hai cây súng với nhau. Nhìn cái vũ khí cực kỳ ghê gớm. Tiếp theo thì mình cũng có một cái bay như thế này nha các bạn. Và cái dụng cụ hỗ trợ bay thì cái này mình đã nói rất là kỹ ở trong cái em Optimus rồi. Thì cái này cũng cơ bản rất là đơn giản, mình chỉ việc lắp vào thôi. Đó, như thế này ha. Rồi ở đây thì mình sẽ gắn vào cái phần đuôi của em Megatron nè. Ở phía sau này có một cái port như thế này nhá, mình gỡ nó ra. Đó, nó tạo ra một cái lỗ như thế này nè. Rồi sau đó mình sẽ ấn cái phần này vào. Đó là em Megatron đã có thể đứng được ở trên cái bay nha các bạn. Vừa rồi thì mình đã unbox và review xong cho các bạn xem em Megatron DOX đến từ 3Zero lấy hình tượng trong phim War for Cybertron. Một số điểm nó còn hạn chế thôi, nhưng mà thực sự nó rất là đã và thực sự mình rất là thích em này luôn các bạn. Các bạn thấy sao hãy cho mình biết dưới phần comment nha. Nếu thích hãy cho mình một like, một share. Nếu chưa subscribe thì hãy subscribe ủng hộ mình và bấm vào nút cái chuông để đừng bỏ qua những video tiếp theo của mình nha. Còn bây giờ thì đáng làm chút xíu đi ngay phần show in nha. Let's go!